là đồ của em á là không dễ sơi đâu, dễ sơi đâu. Cái nào đúng nói lại 3 lần. Đây mọi người thấy không? Hành trình mình gian nan không chứ bộ. Sáng sớm thì đi giao lọc nước sớm mà bị ông trời con cắt cái bình. May là nó lấy không được nha mọi người. Hồi nãy là khúc đầu còn gian khổ lắm, khúc này đỡ rồi đó, khúc này là vô được cái bình rồi đó. Kiếm được bát gạo cũng khó lắm anh chị ơi. Hôm nay em đi giao 2 cây DN369, cây thì ở Củ Chi, một cây thì ở quận 12. Sáng đánh xe ra thì gặp ngay là ông cụ nào đó tối hôm qua tính ăn cắp cái bình nhưng mà chưa làm được. Em có giao hơi trễ một chút á thì anh chị thông cảm. Lý do đây là lý do khách quan. Rồi anh chị em khách hàng mua hàng mà bên em giao hàng là sớm là nhanh nha. Một số sự cố trục trặc đôi khi thôi. Đây, hồi nãy là phải câu bình đấu điện, bây giờ là xong cái công tác đấu lên cái bình này nè. Không biết ngày mai ông cụ nó còn ghé thăm lên cái bình này không nữa. Thông báo với cả các anh chị trộm á là đồ của em á là không dễ sơi đâu, nên là các anh chị thông cảm, các anh chị trộm đi chỗ khác.